Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Thoan Nguyễn Vlog. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một chiếc khẩu trang như vậy nhé. Một chiếc khẩu trang rất là đơn giản thôi. Đều rất là ôm các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ tiến hành làm dập nhé. Đầu tiên mình sẽ kẻ một đường thẳng dài 16 cm và lấy một điểm khoảng 2 cm và 1 cm rưỡi. Từ cái điểm 2 cm rưỡi đó mình sẽ kẻ một đường thẳng dài 13 cm và chia làm 2. Rồi, mình sẽ kẻ một đường thẳng song song với đường thẳng thứ hai đó. Đường thẳng này dài 6 cm, cũng chia làm đôi luôn. Từ cái điểm mà 1,5 đó mình sẽ lấy một điểm dài khoảng 5,5 cm. Bây giờ mình sẽ vẽ một cái đường cua. Rồi. Ở phía sau này mình cũng sẽ cua theo như vậy luôn. Mình sẽ cắt ra, sau đó sẽ ướm vào vải và cắt. Ở cái khẩu trang này thì chúng ta chỉ cần may một đường duy nhất thôi các bạn ạ. Ở đây mình sử dụng vải poly 2 chiều. Vải này sẽ không bị tưa. Bởi vậy nên là chúng ta sẽ không cần vắt sổ. Rất là đơn giản. Chúng ta sẽ phải lựa chiều co giãn nhé. Chiều co giãn thì chúng ta sẽ theo vào được. Co giãn hai bên này. Theo chiều của hai bên tai đấy các bạn. Ở đây mình sẽ làm hai lớp, bởi vì mình thấy một lớp nó mỏng manh quá, với lại một lớp thì khi mà chúng ta đeo thì chúng ta sẽ cái phần mà đường may đó nó sẽ cào vào mũi rất là khó chịu. Bởi vậy nên là mình sẽ may hai lớp rồi lật ngược lại thôi, sẽ không lộ đường may. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ốp lại, tức là ốp hai mặt vải với nhau. Để khi lộn ra thì chúng ta sẽ được hai mặt vải. Rồi chúng ta sẽ ốp tiếp. Và may một đường duy nhất ở đây thôi. Đó. Ở đây mình sẽ may bằng tay. Các bạn có máy thì là máy rất là nhanh các bạn ạ, chỉ một đường duy nhất thôi.
như vậy là mình đã may xong rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành vẽ một đường tròn ở phía đường cua ở phía đối diện nhé. Cái này mình sẽ cắt để cái này có thể chúng ta đeo vào tai được đó. Ở cái dọc kia mình quên mất, nãy mình không có vẽ. Thế nên là các bạn có thể vẽ lên dập, sau đó chúng ta sẽ quét lỗ trên dập luôn. Các bạn cắt cẩn thận cho nó đều nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lộn ra. Đó. Như vậy là sẽ được hai cái mặt vải rồi. Nó sẽ không lộ đường may. Đeo rất là dễ chịu. Đó, các bạn thấy khẩu trang này thế nào? Rất là đơn giản phải không nào? Cảm ơn các bạn đã xem video. Tạm biệt các bạn.